Nước hoa này sau khi tôi nghiên cứu xong, bên bán hàng có thể cung cấp công thức để đội ngũ nghiên cứu của địa thị tham khảo. Nếu sau này có vấn đề gì, bên tôi cũng sẽ hỗ trợ. Đội ngũ nghiên cứu của địa thị đã rơi vào một ngõ cụt. 2 năm qua họ chẳng có bước đột phá nào lớn. Chỉ một bản dữ liệu nghiên cứu không thể thay đổi cả hệ thống. Nghe những lời này, Lưu Tiểu Anh hiểu ra. Vậy là định bỏ cuộc sao? Thế thì hai bảo bối Hành Hành và Uyển Uyển của tôi phải làm sao? Nghĩ đến chuyện này, cô ấy không khỏi buồn bã, hai tay dưới bàn bồi rối đan chặt vào nhau. Trong lòng ngập tràn cảm xúc, tôi có một ý tưởng. Không biết anh ấy có chấp nhận thuê ngoài không? Lưu Tiểu Anh chăm chú nhìn anh ta, ánh mắt đầy kiên định. Cô cảm thấy chuyện này thật khó tin. Chồng cũ của tôi lại muốn tôi làm việc cho anh ta. Nếu anh ấy đồng ý, địa thị chắc chắn sẽ trả giá cao để mời anh ấy làm cố vấn tạm thời cho đội nghiên cứu, giúp tối ưu hóa công thức. Và họ sẽ đảm bảo đáp ứng mọi điều kiện của anh ấy trong dự án nghiên cứu. Nhưng nếu anh ấy không nhận làm thuê ngoài thì sao? Cô còn chưa hỏi anh ấy mà. Không cần đâu, là tao chỉ tập trung vào sản phẩm của công ty họ. Trước đây ở nước ngoài cũng có công ty mời anh ấy. Nhưng có cách nào khác không? Thật ra có một cách. Đó là tôi sẽ đến địa thị, giúp đội nghiên cứu của các anh tối ưu công thức. Sao anh lại không tin tôi chứ? Dù gì tôi cũng từng làm việc dưới trường Alater. Tay nghề của anh ấy rất giỏi, khả năng nghiên cứu cũng xuất sắc. Tôi ít nhiều cũng học được 7-8 phần. Nói một câu tự tin hơn, thành viên trong đội của Alater, ai ra ngoài làm việc cũng có thể trở thành trụ cột của đội nghiên cứu ở công ty khác. Thành viên cốt lõi của Xilin không chỉ có mỗi Alater, mà cả đội đều là cốt lõi. Khi Lưu Tiểu Anh nói những lời này, mắt cô ánh lên vẻ anh thật không biết nhìn người. Hóa ra là vậy. Lần này, ánh mắt Địa Bắc Thần nhìn Lưu Tiểu Anh càng sâu sắc hơn. Anh chăm chú nhìn cô, khiến cô cảm thấy cả người không thoải mái. Anh đang nhìn gì vậy? Không có gì, nếu cô đã tự tin như vậy, thì không còn gì tốt hơn. Vậy cứ để cô tham gia tối ưu nước hoa cho địa thị. Về giá cả, tôi sẽ trả theo mức thuê Alater, được chứ? Được, nhưng tôi cũng cần nói rõ vài điều kiện. Tôi đến với vai trò cố vấn. Tôi không muốn ai chỉ trỏ công việc của mình. Điều này được chứ? Được, hợp tác vui vẻ, hợp tác vui vẻ. Cuối cùng cũng có cơ hội tiếp cận Địa Bắc Thần. Như lời Nặc Nặc nói, trước tiên phải xây dựng mối quan hệ tốt với anh ấy. Hy vọng sau này xử lý chuyện của bọn trẻ sẽ nhẹ nhàng hơn. Rõ ràng tôi mới là người bị cướp mất con. Sao cuối cùng lại thành tôi phải vắt óc suy nghĩ để dỗ dành cảm xúc của Địa Bắc Thần chứ? Càng nghĩ càng thấy không cam tâm. Thế là Lưu Tiểu Anh ra sức chúc đồ uống cho anh. Cô cố ý muốn chuốc say Địa Bắc Thần. Sau 3 ly, Địa Bắc Thần tất nhiên nhận ra ý đồ. Tổng giám đốc, tôi kính anh. Quả nhiên lòng dạ phụ nữ khó lường. Kết quả, Lưu Tiểu Anh không chuốc say được Địa Bắc Thần, mà chính mình lại say trước. Địa Bắc Thần đứng dậy, bước đến bên Lưu Tiểu Anh, gõ nhẹ lên bàn. Vậy thôi nào. Cô say rồi, tôi đưa cô về. Dậy nào. Lưu Tiểu Anh ậm ừ đứng lên từ ghế. Đầu óc như một bầy xác sống. Chóng mặt, nhìn không rõ, đứng cũng không vững. Chân trượt, suýt ngã. Địa Bắc Thần nhanh tay nắm lấy cánh tay cô. Cô không sao chứ? Đầu tôi chóng mặt quá. Chân mềm, không đứng nổi. Anh đỡ tôi được không? Tôi đỡ cô, Chu Dịch. Cậu đi tính tiền. Nhanh lên nhé. Được, lúc này Lưu Tiểu Anh ngồi lệch trên ghế. Vì say mà toàn thân rã rời. Cô lười biếng dựa vào cửa sổ xe. Khi xe khởi động, cô chẳng hề hay biết. Đầu đập thẳng vào cửa xe. Ôi, đau quá, cô không sao chứ? Lưu Tiểu Anh không phản ứng, như thể không nghe thấy. Khi Địa Bắc Thần định lên tiếng hỏi lại, cô đột nhiên ngẩng đầu. Đôi mắt long lanh đối diện với anh. Địa Bắc Thần, anh có phải Địa Bắc Thần không? Tôi bị làm sao thế này? Lưu Tiểu Anh bất ngờ véo má Địa Bắc Thần. Giận dữ nói, Địa Bắc Thần, đồ trứng thối nhà anh, tư bản độc ác, gã đàn ông phụ bạc đáng ghét. Lưu Tiểu Anh, cô chán sống rồi hả? Tôi chán sống thật đấy. Tôi chỉ muốn liều mạng với anh thôi. Mấy năm trước anh phụ tôi cũng bỏ qua.
Coi như anh không biết nhìn người. Không ngờ, anh lại dám làm chuyện quá đáng như vậy. Cướp mất bảo bối quan trọng của tôi. Anh không phải khinh thường sao? Sao còn mặt dày trước mặt một kiểu, sau lưng một kiểu? Đúng là tiểu nhân, hành động bỉ ổi, đáng ghét. Địa Bắc Thần bị chỉ mặt mắng. Hoàn toàn không hiểu chuyện gì. Bảo bối gì chứ? Gần đây tôi có cướp gì của cô ấy sao? Nghĩ không ra. Địa Bắc Thần im lặng. Hiếm khi anh giữ được bình tĩnh. Anh ngồi thẳng, tiện tay đỡ cô gái say xỉn lên. Tôi muốn tính sổ với anh. Được, nói xem. Cô muốn tính sổ gì? Nhiều lắm. Ví dụ như anh lúc nào cũng lạnh lùng với tôi. Chẳng chút tình người. Lại còn cướp bảo bối tôi yêu nhất. Bảo bối yêu nhất là gì? Bảo bối yêu nhất? Tôi không nói cho anh đâu. Không nói cho anh đâu. Nói ra anh sẽ cướp mất. Lưu Tiểu Anh nói xong thì im bặt. Ngẩn ngơ nhìn người đàn ông trước mặt, hơi thất thần. Lại sao nữa? Không, chỉ là thấy anh thật sự đẹp trai. Sao chuyện tốt gì cũng bị anh chiếm hết vậy? Đẹp trai, nhiều tiền, anh đầu thai kiểu gì thế? Đột nhiên, Lưu Tiểu Anh nhắm mắt, ngủ thiếp đi. Một lúc sau, xe dừng trước biệt thự của Lưu Tiểu Anh. Địa Bắc Thần tự tay bế cô xuống xe, bấm chuông cửa. Cô Lưu, cô là... Lưu Tiểu Anh say rồi. Tôi đưa cô ấy về. Mau vào đi. Mau vào. Địa Bắc Thần bước vào. Đặt Lưu Tiểu Anh xuống sofa. Cảm ơn anh. Cô Lưu cứ giao cho tôi chăm sóc là được. Địa Bắc Thần gật đầu. Nhưng ánh mắt vô thức. Liếc nhìn quanh nhà Lưu Tiểu Anh. Gia đình cô ấy không ở đây sao? Ừ, gia đình. Chồng cô ấy đâu? À, cô Lưu không có chồng. Cô ấy không có con sao? Có, cô ấy có con. Nhưng cô Lưu là mẹ đơn thân. Anh là bạn của cô Lưu đúng không? Uống tách trà rồi đi nhé. Không cần, cô chăm sóc cô ấy nhé. Tôi đi đây. Địa Bắc Thần nhanh chóng rời khỏi biệt thự. Ở cửa sổ tầng 2, Hành Hành và Uyển Uyển trốn sau chậu cây. Nhìn theo bố rời đi. Sợ chết đi được. Sao bố lại đến đây chứ? May quá, may quá. May mà bố không phát hiện ra. Uyển Uyển cũng vỗ ngực gật đầu. Nhưng bố đưa mẹ về thì chứng tỏ họ đã bắt đầu tiếp xúc. Có vẻ mẹ đang thực hiện kế hoạch cho tụi mình. Uyển Uyển lại nghiêng đầu. Có chút vui vẻ. Biết đâu bố mẹ có thể làm lành. Lưu Tiểu Anh say đến tận ngày hôm sau mới tỉnh. Cô vỗ trán. Mặt mày chán nản. Thật mất mặt. Sau này làm sao đối mặt với Địa Bắc Thần đây? Không được, gặp anh ta thì phải tránh xa. Không thì ngại chết mất. Đúng lúc này, tin nhắn từ anh ta gửi đến điện thoại Lưu Tiểu Anh. Cuộc thi bên đó đã đăng ký xong. Khi nào cô qua công ty tối ưu công thức? Chờ tôi sắp xếp công việc xong sẽ qua. Bên công ty đã thông báo. Khi cô đến, họ sẽ phối hợp vô điều kiện với cô. Bắc Thần, có chuyện này. Tôi nghe nói bên công ty Si Linh sẽ có người đến. Là Alatar sao? Không, nếu không phải anh ấy, thì còn ai đủ sức làm công việc này? Cậu muốn nói gì? Tôi chỉ muốn nói, nếu không phải Alatar, thì đối với chúng ta chẳng có nhiều lợi ích. Hơn nữa, đội nghiên cứu của chúng ta gần đây vẫn luôn cố gắng đột phá và đã có một số tiến triển. So với việc trông chờ vào người ngoài không chắc chắn, tự đột phá mới là điều quan trọng, đúng không? Cậu nói chuyện này không phải lần đầu. Nếu đội của cậu đột phá được thì đã đột phá từ lâu, chứ không đợi đến bây giờ. Nhưng dù sao thì chuyện này tôi đã quyết rồi, sẽ không thay đổi. Không có gì thì cậu ra ngoài đi. Lưu Huyền Nguyệt đoán người đến có thể là Lưu Tiểu Anh. Cô thật sự không thể chấp nhận việc Lưu Tiểu Anh đến, nên vừa tan làm, vội vàng xách một bộ mỹ phẩm đến nhà họ Địa tặng cho mẹ anh. Bác ơi, đây là bộ mỹ phẩm cháu tặng bác, nhờ bạn đặc biệt mang từ nước ngoài về. Bạn cháu có một viện nghiên cứu ở nước ngoài, rất uy tín trong lĩnh vực nghiên cứu mỹ phẩm, nên đã dựa vào loại da của bác, điều chế theo công thức cao cấp nhất. Hy vọng bác sẽ thích.
Cháu đúng là có lòng. Món quà cháu tặng luôn hợp ý bác thế này. Cháu phải thế chứ, cháu đến đúng lúc. Ở lại ăn tối nhé. Ăn xong rồi về. Vậy cháu xin phép làm phiền bác. Sao mà phiền, chỉ là một bữa tối thôi. Bắc Thần mời Lưu Tiểu Anh đến công ty, làm cố vấn kỹ thuật. Lưu Huyền Nguyệt không chịu nổi, bèn đến ăn tối với Tống Lệ Khanh. Tại bàn ăn, cô cố ý làm ra vẻ hơi mất tập trung. Huyền Nguyệt, sao cháu không ăn? Món ăn không hợp khẩu vị à? Không, cháu chỉ thấy mình thật vô dụng. Sao lại nói thế? Gần đây công ty rất bận. Bắc Thần thường xuyên tăng ca, mà cháu chẳng giúp được gì. Ngược lại, anh ấy còn lo cho cháu. Viện nghiên cứu mãi không có tiến triển. Anh ấy còn đặc biệt mời người ngoài hỗ trợ. Cháu thật sự quá thất bại. Địa Vân Thiên ngồi bên nghe cuộc trò chuyện, không khỏi liếc nhìn Lưu Huyền Nguyệt. Người ngoài nào? Đội ngũ của tập đoàn Địa Thị đã rất xuất sắc. Cần gì mời thêm nhà nghiên cứu từ ngoài? Người tài còn có người tài hơn, trời cao còn có trời cao hơn. Công ty Xi Linh rất giỏi. Ý cháu là sao? Cháu nói Bắc Thần muốn thuê người từ công ty này. Người đó không phải là Lưu Tiểu Anh chứ? Chưa rõ đâu ạ. Bắc Thần chưa nói là ai. Nhưng dù là ai đi nữa, nếu giúp được công ty, thì đều là chuyện tốt. Sao cái cô Lưu Tiểu Anh này cứ như âm hồn không tan thế? Địa Vân Thiên chỉ cần nhìn Tống Lệ Khanh là biết bà đang nghĩ gì. Bắc Thần quản lý công ty, mọi quyết định đều có lý do riêng. Huyền Nguyệt, cháu là cấp dưới, chỉ cần làm tốt nhiệm vụ là được. Mẹ của Bắc Thần không quản lý công ty nên cũng không can thiệp vào chuyện này. Sao lại nói những chuyện này với cậu ấy? Nhưng Địa Vân Thiên à, khí thế của anh ấy quá mạnh mẽ, khiến Lưu Huyền Nguyệt cảm thấy áp lực cực lớn. Là cháu sai rồi. Xin lỗi, sau bữa tối, cô ấy cũng không nán lại lâu, rời đi ngay sau đó. Địa Vân Thiên thấy Tống Lệ Khanh nhíu mày, bộ dạng trầm tư, liền lên tiếng cảnh báo. Tôi khuyên bà tốt nhất đừng can thiệp vào chuyện công ty. Nếu làm Bắc Thần không vui, đừng trách tôi không nhắc nhở bà. Biết rồi, biết rồi. Vào thứ hai, Lưu Tiểu Anh nhắn tin cho Địa Bắc Thần bên Xi Linh. Việc ở công ty tôi đã bàn giao xong. Hôm nay tôi sẽ đến Địa Thị báo danh. Biết rồi, tôi sẽ thông báo xuống dưới. Cô nhanh chóng lên đường đến Địa Thị. Không ngờ vừa đến tập đoàn Địa Thị, đã thấy Chu Dịch đang đợi ở đại sảnh. Cô Tiểu Anh, cô đến rồi à? Sao cậu lại ở đây? Tổng giám đốc bảo tôi đến đón cô. Lúc này, ở phòng nghiên cứu của tập đoàn Địa Thị, Lưu Huyền Nguyệt từ sáng sớm đã chuẩn bị công việc. Không ngờ, lại gặp Địa Bắc Thần hiếm khi đến kiểm tra. Tổng giám đốc, sao anh lại đến? Mọi người cứ làm việc của mình đi. Các trưởng phòng nghiên cứu ở lại. Đến phòng họp chờ. Nhanh chóng, ai cần đến phòng họp thì đến. Ai cần về vị trí làm việc thì về. Tổng giám đốc, anh có chuyện gì muốn dặn dò sao? Địa Bắc Thần đang định trả lời, thì nghe thấy tiếng bước chân giòn giã từ phía sau. Lưu Tiểu Anh cũng không ngờ, vừa bước vào đã thấy Địa Bắc Thần và Lưu Uyển Nguyệt. Tổng giám đốc, nghe Bắc Thần nói Xi Linh sẽ cử người đến. Không ngờ lại là Tiểu Anh. Chào mừng cô đến với tập đoàn Địa Thị. Bộ mặt giả tạo quen thuộc của cô ta. Bao giờ mới đổi được đây? Nhìn mãi cũng chán rồi. Nơi làm việc của tôi ở đâu? Nếu được, dẫn tôi đi xem thử đi. Tôi không thích lãng phí thời gian. Lát nữa sẽ có người dẫn cô đi. Giờ thì làm quen với người ở phòng nghiên cứu trước. Được. Thế là người đàn ông quay người bước về phía phòng họp. Lưu Tiểu Anh và Chu Dịch theo sau. Lưu Huyền Nguyệt bị bỏ lại phía sau. Trong lòng rất khó chịu. Nét mặt dịu dàng suýt nữa mèo mó mất kiểm soát. Mọi người đã đến đủ. Tôi giới thiệu một chút. Vị này là trợ thủ đắc lực của Alater, cô Lưu Tiểu Anh. Lần này đến đây, để hỗ trợ phòng nghiên cứu của chúng ta. Tối ưu công thức nước hoa. Việc này, chắc hẳn mọi người đã nhận được thông báo trước đó.
Tôi không nói gì thêm. Sau này cả phòng nghiên cứu, hãy phối hợp với cô Lưu triển khai công việc. Hoan nghênh cô Lưu. Chào mừng cô Lưu gia nhập. Cô Lưu là trợ lý của Alater. Chắc chắn rất tài năng. Có cô đến, viện nghiên cứu của chúng tôi chắc chắn sẽ có bước đột phá lớn. Đúng vậy, chúng ta hợp tác tốt. Chắc chắn sẽ đưa nước Hoa Địa Thị lên tầm cao mới. Giám đốc Lưu, cô có vấn đề gì không? Trước tiên, tôi thay mặt phòng nghiên cứu chào mừng Tiểu Anh đến. Cũng rất vui được làm việc cùng Tiểu Anh. Chỉ là, bác Thần à, phòng nghiên cứu cũng có quy định riêng. Người mới nếu đến, có phải cũng nên tuân thủ nghiêm ngặt không? Anh thấy sao? Video này cảm ơn nhà tài trợ Xuân Xuân. Điện thoại cũ của Xuân Xuân rất hời. Chiếc iPhone 13 Pro Max này tôi chỉ tốn 3.100 tệ, rẻ hơn máy mới hơn 2.000 tệ. Hơn nữa, đã qua kiểm tra chính thức của Xuân Xuân, chất lượng đáng tin. Máy tính bảng bên đó cũng rất tốt, mua đồ second đến hẳn đáng tin. Tôi khuyên dùng Xuân Xuân. Trước tiên, tôi muốn giám đốc Lưu hiểu rõ một chuyện. Tôi là người hỗ trợ bên ngoài, không phải nhân viên của tập đoàn Địa Thị. Quy định của phòng nghiên cứu nên áp dụng cho nhân viên chính thức của các cô, chứ không phải tôi. Dù trong công việc có vấn đề gì, tôi sẽ trao đổi trực tiếp với tổng giám đốc, hiểu chưa? Vì vậy, những lời như thế, sau này đừng nói trước mặt tôi nữa. Trông cô hơi ngốc nghếch đấy. Tiểu Anh, sao cô phải nói như vậy? Tôi biết cô không phải nhân viên công ty chúng tôi, nhưng Địa Thị có quy định riêng. Cô đã đến đây, chắc chắn phải tuân theo quy trình của chúng tôi. Đúng không? Tôi chỉ đưa ra yêu cầu hợp lý thôi. Bác Thần, tôi thật sự không có ý làm khó Tiểu Anh. Địa Bắc Thần nghe xong không phản ứng nhiều, chỉ liếc nhìn Lưu Tiểu Anh. Khi nói chuyện với tổng giám đốc trước đó, không có điều kiện này. Tôi đến để nâng cao kỹ thuật cho phòng nghiên cứu của các cô, chứ không phải để tuân theo quy định gì. Nếu cô thấy lời Lưu Uyển Nguyệt nói không sai, đồng ý với cô ta, thì xin lỗi, tôi sẽ rút khỏi dự án nghiên cứu này. Nói rồi, Lưu Tiểu Anh đứng dậy định rời đi. Địa Bắc Thần vô thức đưa tay giữ chặt cổ tay Lưu Tiểu Anh. Lưu Tiểu Anh định rằng ra, cô không cần tuân theo quy định gì, cứ làm theo ý mình. Tôi cho cô toàn quyền tự do, nhưng cũng mong cô thể hiện năng lực. Đừng làm tôi thất vọng. Tổng giám đốc yên tâm, nếu công việc có sai sót gì, tôi rất sẵn lòng trao đổi với anh. Nếu đã vậy, thì bắt đầu thôi. Những người khác không có việc gì, giải tán. Lâm Chi Chi, cô dẫn cô Lưu đi dạo một vòng phòng nghiên cứu, để làm quen với môi trường. Đang hóng đò ra mơ thì bị gọi tên bất ngờ. Lâm Chi Chi giật mình. Phản ứng lại, cô vội vàng đứng dậy. Dạ, tổng giám đốc, cô Lưu. Mời đi theo tôi. Lưu Tiểu Anh theo Lâm Chi Chi rời khỏi phòng họp. Những người khác cũng lần lượt rời đi. Bắc Thần, sao anh lại làm vậy? Dù gì tôi cũng là giám đốc phòng nghiên cứu. Anh làm thế này, sau này tôi biết đứng vững thế nào. Cô đứng thế nào? Thì sau này cứ thế mà đứng, làm tốt công việc của mình là được. Giám đốc Lưu còn muốn đứng vững kiểu gì? Nếu không đảm đương nổi vị trí giám đốc, tôi có thể bảo nhân sự đổi vị trí khác cho cô. Tôi không có ý đó. Chỉ là hôm nay trước mặt bao người, anh chẳng nể mặt tôi chút nào. Sau này trước mặt họ, tôi sẽ chẳng còn chút uy tín nào. Uy tín là do năng lực của chính mình xây dựng. Chỉ vì chuyện hôm nay mà cô mất uy tín, thì chứng tỏ cô thật sự không phù hợp với vị trí này. Bắc Thần, tôi sai rồi. Vừa nãy là lỗi của tôi. Anh đừng giận. Tôi sẽ quản lý tốt, xây dựng uy tín của mình. Địa Bắc Thần chẳng buồn để ý, bước thẳng vào thang máy. Bên phía Lưu Tiểu Anh, cô đi cùng Lâm Chi Chi tham quan phòng nghiên cứu. Phòng nghiên cứu của chúng ta chiếm trọn 3 tầng của trụ sở tập đoàn Địa Thị. Thiết bị và dụng cụ trong phòng nghiên cứu đều là loại tiên tiến nhất, phần lớn nhập khẩu từ nước ngoài. Phòng nghiên cứu có đến vài chục phòng, nhân viên nghiên cứu có vài trăm người. Cái này để sau tôi nói tiếp. Hiện tại, chúng tôi đã thành lập 5 đội nghiên cứu cốt lõi, mỗi đội 7 người. Những người còn lại phụ trách các công việc khác. Lâm Chi Chi gần như kể chi tiết mọi thứ, giải thích hết cho Lưu Tiểu Anh. Tập đoàn Địa Thị của không hổ là đại gia, giàu có quá đi.
So với Si Linh thì không thua kém chút nào. Cảm ơn cô đã giới thiệu phòng nghiên cứu cho tôi. Tôi đã nắm sơ bộ rồi. Sau này hợp tác vui vẻ nhé. Cô khách sáo quá. Nhưng có một chuyện tôi hơi tò mò. Nói xong, cô ấy bất ngờ ghé sát, vẻ mặt hóng hớt. Hỏi, cô Lưu, cô có thể nói cho tôi biết quan hệ giữa cô và Tổng Giám đốc là gì không? Lưu Tiểu Anh sững sờ một chút. Nhìn Lâm Chi Chi. Dường như tò mò sao cô ấy lại hỏi chuyện này. Cô Lưu, tôi không có ý gì đâu. Chỉ là tò mò thôi. Chủ yếu là tôi luôn không ưa phong cách của Lưu Uyển Nguyệt. Cô không biết đâu. Vừa nãy thấy mặt cô ta như muốn nứt ra. Tôi sướng rơn trong lòng luôn. Cô có mâu thuẫn với cô ta à? Không hẳn, nhưng tôi không ưa phong cách của cô ta. Rõ ràng chẳng có bao nhiêu năng lực. Chỉ dựa vào quan hệ với Tổng Giám đốc mà ngồi ở vị trí đó. Dùng quyền lực đàn áp, khiến những người có năng lực hơn cô ta không thể thăng tiến. Hơn nữa, cô ta còn đặc biệt cố chấp và tự tin thái quá. Luôn nghĩ năng lực của mình là vô địch thiên hạ. Hóa ra là vậy. Tôi và Tổng Giám đốc của các cô chỉ là quan hệ hợp tác thôi. Không có gì khác đâu.